Nếu lương 25 triệu ở Sài Gòn, bạn nghĩ mình nên mua nhà trước hay lo hưu trí trước? Chọn một thôi hay có cách làm cả hai cùng lúc? Tôi hỏi thật, nếu mỗi tháng bạn dư ra khoảng 13 triệu, bạn sẽ làm gì với số tiền đó? Một là gửi tiết kiệm, hai là đầu tư, ba là trả góp nhà, hay bạn đang tiêu hết mà không để ý? Trước khi trả lời, tôi kể chuyện tôi trước. Năm 30 tuổi, lương 25 triệu, ở thuê một căn 6 triệu ở quận 7. Mỗi tháng vẫn nghĩ mình có dư, nhưng cuối năm nhìn lại, tài khoản gần như bằng không. Không phải vì tôi kiếm ít, mà vì tôi không biết tiền mình đang đi đâu. Lúc đó tôi thử ngồi xuống và bắt đầu tính. 25 triệu thu nhập, 12 triệu chi tiêu, còn lại đúng 13 triệu. Và tôi tự hỏi một câu rất khó chịu. 13 triệu này nếu không biến thành tài sản thì 5 năm nữa nó đang ở đâu? Câu trả lời là không ở đâu cả. 5 năm là 60 tháng, 13 triệu mỗi tháng là 780 triệu. 780 triệu. Nếu không mua nhà, không đầu tư, không tích lũy thì 780 triệu đó biến mất sạch. Bạn sẽ không nhớ nổi mình đã tiêu nó vào cái gì. Đó là lúc tôi bắt đầu nghĩ khác. Không phải là đợi đủ tiền mua nhà, mà là dùng chính 13 triệu đó để mua nhà. Tôi đi xem một loạt căn vùng ven, Bình Chánh, Nhà Bè, Hóc Môn. Giá thời điểm đó khoảng 3 năm trước là tầm 1,6 đến 1,8 tỷ cho căn nhỏ 2 phòng ngủ. Bây giờ căn tương tự đã lên 2 đến 2,5 tỷ rồi. Nên ai đang xem video này mà nghĩ để sang năm hãy mua thì nên nhớ câu chuyện của tôi. Lúc đó tôi chọn một căn 1,8 tỷ, trả trước 540 triệu. Số này tôi gom từ tiết kiệm mấy năm, cộng vay thêm gia đình một phần. Phần còn lại vay ngân hàng. Ngân hàng đưa phương án rõ ràng, mỗi tháng trả khoảng 11 đến 12 triệu trong 20 năm. Đó là mức lãi ưu đãi năm đầu, sau đó lãi thả nổi sẽ cao hơn. Nhưng phần đó tôi sẽ nói kỹ ở video sau vì nó phức tạp và rất quan trọng. Tôi nhìn lại tiền thuê nhà lúc đó của tôi là 6 triệu. Tức là nếu chuyển sang mua, tôi chỉ cần bỏ thêm khoảng 5 đến 6 triệu mỗi tháng so với đi thuê. Nhưng đổi lại, 780 triệu trong 5 năm không còn biến mất nữa. Nó đang nằm trong một cái nhà đứng tên mình. Nhiều người hay nói đợi giá xuống. Tôi cũng từng nói vậy. Năm nào cũng thấy đắt, năm sau lại đắt hơn. Căn 1,8 tỷ lúc tôi mua, 3 năm sau đã lên hơn 2,2 tỷ. Bạn có thể nói tôi may, nhưng nếu nhìn kỹ thì tiền đang chảy ra vùng ven là xu hướng thật. Nội thành quá đắt, người ta buộc phải dịch ra ngoài. Hạ tầng mở rộng, metro kéo dài, giá vùng ven không có lý do gì để giảm. Người mua sớm thì giờ đang ở trong nhà mình, người chờ thì vẫn đang chờ. Và tiền thuê nhà vẫn đang chảy đi mỗi tháng. Tới đây sẽ có người hỏi, vậy hưu trí thì sao? Mua nhà xong còn gì mà lo hưu? Tôi cũng từng nghĩ phải chọn một trong hai, nhưng thật ra không cần. Sau khi trừ tiền góp nhà 11 đến 12 triệu, tôi vẫn còn dư khoảng 2 đến 3 triệu mỗi tháng. Nghe ít, nhưng tôi tách riêng số đó ra, chuyển tự động vào một tài khoản riêng không đụng tới. Mỗi tháng 3 triệu, một năm là 36 triệu, 20 năm là 720 triệu tiền gốc. Nếu gửi tiết kiệm hoặc đầu tư ở mức lãi trung bình 7% một năm, lãi kép sẽ đẩy số đó lên khoảng 1,5 tỷ. Không phải con số khổng lồ, nhưng kết hợp với một căn nhà đã trả xong nợ, thì tới tuổi 55 bạn có nhà ở, không phải thuê, cộng thêm 1,5 tỷ tiền dự phòng. So với người cùng lương mà không sắp xếp gì, thì bạn đang ở một vị trí khác hoàn toàn. Nhưng đây là cái mà nhiều người không nhìn thấy. Cái sai lớn nhất không phải là chọn sai căn nhà hay chọn sai ngân hàng. Cái sai lớn nhất là nghĩ mình còn trẻ nên từ từ. Mỗi năm bạn trì hoãn, bạn mất ít nhất 72 triệu tiền thuê nhà, mất luôn một năm lãi kép cho quỹ hưu trí, và giá nhà thì không đợi bạn. 5 năm trì hoãn là hơn 360 triệu tiền thuê bay mất, chưa kể phần tăng giá bất động sản, chưa kể 5 năm lãi kép bị mất. Bạn không mất tiền vì mua nhà, bạn mất tiền vì chưa bắt đầu. Tới đây sẽ có người phản bác rằng vay ngân hàng là tự trói mình, 20 năm trả nợ nghe ngập thở. Cũng đúng, nếu bạn dùng 70% thu nhập để trả nợ thì đó là tự bóp cổ. Nhưng nếu bạn giữ khoản trả góp dưới 40% thu nhập, bạn vẫn sống được, vẫn có tiền dư và mỗi tháng đang xây tài sản thay vì đốt tiền thuê. Còn chuyện chọn ngân hàng nào, đọc lãi suất thả nổi ra sao, cái đó mới là thứ quyết định bạn mất thêm bao nhiêu tiền. Tôi đã tính rồi, chọn sai ngân hàng có thể khiến bạn trả thêm 300 đến 500 triệu tiền lãi trong 20 năm mà không hề biết. Phần đó tôi sẽ nói rất kỹ trong video tiếp theo. Nếu bạn đang nghĩ tới chuyện vay mua nhà thì video đó bắt buộc phải xem. Follow kênh Tiền Đâu Rồi ngay để không bỏ lỡ. Và tôi nói thật, cái giết bạn không phải giá nhà
mà là lãi suất thả nổi mà bạn không hiểu. Giờ quay lại câu hỏi, mua nhà trước hay lo hưu trí trước? Câu trả lời của tôi là không cần chọn nếu bạn biết sắp xếp dòng tiền. 25 triệu lương, 12 triệu chi tiêu, 11 đến 12 triệu góp nhà, 2 đến 3 triệu tích lũy hưu trí, không dư dả, nhưng sau 20 năm bạn có nhà và có tiền. Còn nếu không sắp xếp, 20 năm sau bạn không có nhà, không có tiền và không nhớ 780 triệu đó đã đi đâu. Câu hỏi thực sự không phải là có nên mua nhà hay không, mà là bạn đang kiểm soát dòng tiền của mình hay dòng tiền đang kéo bạn đi. Giờ nói thật đi, bạn đang ở đoạn nào? 1 là đang thuê nhà và chưa để dành được gì. 2 là đang để dành nhưng chưa dám mua. 3 là đang trả góp rồi. 4 là đang cố vừa mua nhà vừa tích lũy. Comment số của bạn. Tôi muốn biết đa số đang mắc ở đâu để video sau đi đúng vào chỗ bạn cần. Và nếu bạn biết ai đang thuê nhà mà tháng nào cũng than hết tiền, gửi video này cho họ. Đôi khi chỉ cần nhìn thấy con số 780 triệu là thay đổi cách nghĩ. Tôi đang làm một series về tâm lý tiền bạc trên kênh này, không dạy làm giàu, không khuyên mua gì, chỉ giúp bạn hiểu tại sao mình hành xử với tiền như vậy. Nếu bạn thấy video này có ích thì follow kênh Tiền Đâu Rồi, vì những video tiếp theo sẽ còn đau hơn video này nhiều. Tôi nghĩ vậy, còn bạn thì sao?